nhà nhà vệ sinh. Nếp sống văn minh ta cùng hưởng ứng. Nhà tiêu mới cứng, thuận lợi, dễ đi, không sợ mùi hôi, mùa mưa yên chí. Tôi còn bức bí, nhà cầu quá hôi, cả nhà ổ thổi, sớm hôm chịu đựng. Anh ba ơi, cả xóm xây nhà tiêu rồi, anh ở lại nhá. Đợi tôi với. Nhà tiêu sạch cộng đồng.